thì nó biết mút kìa. Mút giỏi chứ. Ô, giỏi nhỉ. Nó mút một tí xíu nó hết cái hộp đấy rồi. Mút nhanh lắm. Ok, giỏi nhỉ. Một phát một. Nó uống nhanh lắm. Riêng mà hộp sữa 110 là phát một là hết trơn luôn. Ôi thông minh nhỉ. Nhanh như điện. Đó hả? Em đâu uống thấy ngoan nhỉ? Em đâu uống sữa đi ngủ đấy. Con ngủ uống sữa đi ngủ nhé. Bú rất là ngon luôn. Lấy Dễ chụp thương hình luôn. đi. Nước mà. Hết. Ôi gần hết rồi, gần hết rồi. Hết rồi. Gần hết rồi. Hết rồi. Thương lắm. Đúng rồi, Từ cầm luôn. Đấy, phải giỏi vậy chứ. Từ cầm luôn này. Em kêu uống sắp hết rồi kìa. Uống sắp hết rồi Con thả ra, con thả ra. Đâu mà sắp hết rồi. Cho em cầm đi. Con thả ra cho em Từ cầm đi con. Đó. Đó, bình thường là bú bình ấy, bây giờ em đó biết hút đấy, giỏi chưa? Đó. Mặc dù là uống sữa hơi bị đổ ra mà một tí xíu nhưng mà không sao. Ngon nha. Ngon này mẹ thương hay chưa? Bú hết luôn giỏi nha. Sắp hết rồi đó. Thương lắm. Này trời nắng nóng thế này mà có nước ép cà rốt thế này là uống là cực ngon luôn phải không Đo? Bình thường là vẫn cứ đó tắm xong là đó lại uống sữa. Cho nên là hôm nay mẹ tắm, bố bận nên mẹ tắm thì bố lại chuẩn bị sữa sẵn cho đó. Tắm xong là đó được uống sữa luôn. Cái này cho đó Từ cầm được đấy bố. Nó nhỏ ấy. Này, nó cầm tay. Này bố, đó kìa. Bụng này, bố một bụng sữa này. Hết rồi mà. Hết rồi mà con. Thôi được rồi, ra đây. Em đâu uống tương, ăn tương nha. Em bảo nha. Đo sướng nhờ. Đo được anh Tôm cho uống sữa sướng thế. Ui. Em tự làm được, em lớn rồi mà. Em nó tự làm được. Uống hết. Này, của Tôm này. Thôi uống sữa đi con. Uống rồi nhá. Hay chưa? Cao lên, đưa cao lên. Hay Uống xong bỏ giật rác nha, có sọt rác đâu bà nhỉ? Rồi ai cứ uống đó bà rọt rác cái thùng rác để trong nhà. Sữa này là sữa Meiji đấy các bạn ơi. Rồi, hết rồi mà. Ngon thế nhỉ? Sống rồi nhỉ? Ngon hơn. Ăn lại. Của con, của bố, của mẹ. Rồi. Tao biết chưa? Rồi. Đậu giỏi nhá. Sữa này mình pha cho đó khoảng
Cái bài này 40 vậy mình đo đầy lên. Chắc tầm khoảng 80 đến 90 ml đấy. Sữa dầu á. Ừ, ngon nhỉ. Rất là sữa dầu. Sữa dầu hả? Sắp Đấy, hết rồi. đo sành điệu chưa? Ồ, hết luôn con. Ngậm một phát là rụt như đúng rồi. Con uống hết rồi, em đo chưa uống hết này. Con giỏi lắm, con bỏ ra đây. À, ngon quá hả? Mát Ngon. con nhờ. Ngon thì con uống Sao nhiều này vào. đồ đá cho con? Ồ, đã uống cho nó mát. Đồ đá cho nó ma hả? Ừ. Ui trời con đó kìa. Có vị cam nữa, ngon lắm Tôm nhỉ. Dạ. Ngon thế, ui giời, đo uống nhỉ. Ăn tương. Con ôm em uống sữa màu trắng. Ừ. Rồi.